Chào mọi người đến với bài phân tích hôm nay nhá. Thử tưởng tượng thế này, chúng ta đang đứng dưới bầu trời đêm tĩnh lặng, ngước nhìn lên hàng ngàn vì sao lấp lánh kia. Tự dưng một cảm giác kinh ngạc đan xen chút nhỏ bé ập đến đúng không? Kiểu như wow, chúng ta đang sống trong một vũ trụ quá đỗi rộng lớn, tràn ngập những cơ hội cho sự sống. Thế nhưng tại sao tất cả lại im lặng đến vậy? Không một tiếng động. Hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ bí ẩn lớn nhất của bầu trời đêm này nhé. Và bật mí luôn, có một giả thuyết mới cực kỳ chấn động có thể giải thích lý do tại sao cho đến tận giây phút này nhân loại chúng ta vẫn đang hoàn toàn đơn độc. Thật sự thì trích dẫn ở đây đã tóm gọn hoàn hảo cái nghịch lý đầy trớ trêu mà chúng ta đang phải đối mặt. Cứ mỗi đêm, bầu trời trên kia dường như đang thì thầm một câu chuyện khá là ám ảnh. Cứ như thể chúng ta đang đứng ngay giữa hiện trường của một vụ án mang tầm vóc vũ trụ vậy. Chúng ta liên tục ngóng trông, vươn những đôi tay công nghệ siêu khổng lồ ra ngoài không gian sâu thẳm kia, chỉ để mong mỏi một tiếng chào, một đoạn sóng vô tuyến chớp nhoáng, hay bất kỳ dấu vết bé nhỏ nào của một nền văn minh khác. Nhưng đổi lại thì sao? Tất cả những gì chúng ta nhận về chỉ là một sự tĩnh lặng tuyệt đối, một sự im lặng đến giận cả người. Và đó cũng chính là nội dung của phần 1, sự im lặng đáng sợ. Vậy, để hiểu xem tại sao sự im lặng này lại đáng sợ đến thế, chúng ta cần phải nhìn thẳng vào những con số thực tế, hàng trăm tỷ. Phải, mọi người không nghe nhầm đâu, vũ trụ bao la của chúng ta chứa đựng hàng trăm tỷ thiên hà. Và hãy nhớ kỹ chi tiết này, trong mỗi một thiên hà đó lại có chứa tới hàng trăm tỷ ngôi sao khác. Để dễ hình dung nhé, mỗi một ngôi sao đang rực sáng ngoài kia đều là một mầm mống tiềm tàng cho sự sống nảy nở. Mỗi một hành tinh lượn lờ quanh những ngôi sao đó hoàn toàn có thể là một bối cảnh hoàn hảo cho một nền văn minh cực kỳ rực rỡ. Với một quy mô bối cảnh khổng lồ như vậy thì toán học cơ bản dường như đang gào thét vào mặt chúng ta rằng sự sống chắc chắn phải tồn tại ở khắp mọi nơi chứ. Điểm mấu chốt khiến giới khoa học đau đầu ở đây chính là sự đối lập gai người này. Một bên, theo lý thuyết xác suất, lẽ ra chúng ta phải đang sống trong một vũ trụ cực kỳ đông đúc, ồn ào, náo nhiệt, kiểu như một đại lộ tấp nập với vô số nền văn minh đang rôm rả giao tiếp với nhau. Nhưng lật lại mặt bên kia, thực tế lạnh lùng lại dội cho chúng ta một gáo nước lạnh. Trong suốt nhiều thế kỷ qua, nhân loại đã và đang vểnh tai lắng nghe không ngừng nghỉ, bằng vô số các kính thiên văn vô tuyến khổng lồ, quét bầu trời ngày đêm không sót lóc nanh nào, và kết quả thu được, số không tròn chỉnh. Hoàn toàn không có bất kỳ một âm thanh nào cả. Chuyển sang phần 2, nghịch lý Fermi vĩ đại. Đến nước này thì vấn đề không còn là liệu các hành tinh sống được có tồn tại ngoài kia hay không nữa, vì khoa học hiện đại đã khẳng định chắc nịch là có rồi. Các định luật vật lý cũng hoàn toàn bật đèn xanh cho sự sống tiến hóa ở những nơi khác ngoài trái đất. Thế thì câu hỏi đặt ra là nếu sự sống thông minh không phải là một phép màu ngẫu nhiên độc nhất vô nhị chỉ rơi trúng hành tinh của chúng ta, thì những đế chế liên sao hoành tráng kia đang trốn ở cái xó xỉnh nào rồi? Lời giải đáp, không, đúng hơn là sự bế tắc thảm hại này nằm trọn trong cái gọi là nghịch lý Fermi. Về cơ bản, nó vạch ra một sự mâu thuẫn khổng lồ giữa một bên là xác suất cực cao về sự tồn tại của người ngoài hành tinh, với bên còn lại là sự vắng bóng đến khó tin của bất kỳ bằng chứng vật lý hay một cuộc liên lạc nào. Thành thật mà nói, đây không chỉ là một chủ đề bàn luận cho vui đâu. Nó thực sự được giới chuyên môn coi là bí ẩn lớn nhất, nhức nhối nhất, chưa có lời giải đáp trong toàn bộ nền khoa học của chúng ta. Thường thì để hợp lý hóa cái nghịch lý này, giới khoa học đã khoanh vùng được vài nghi phạm kinh điển, chẳng hạn như có thể các nền văn minh tiên tiến thường có xu hướng tự hủy diệt chính mình trước khi họ kịp chế tạo tàu vũ trụ để vươn ra các vì sao. Hoặc một giả thuyết khác là du hành lên sao thực chất là một rào cản công nghệ bất khả thi đối với bất kỳ ai. Cũng có một hướng suy nghĩ khá là tăm tối cho rằng tất cả họ đang cố tình nín thở, trốn tránh lẫn nhau vì sợ hãi những kẻ săn mồi ẩn nấp trong bóng tối của vũ trụ. Nghe cũng có lý đúng không? Nhưng mọi người hãy tạm gác lại những lời giải thích đã quen mặt này đi, vì hôm nay chúng ta sẽ bóc tách một hướng đi hoàn toàn mới. Chúng ta cùng bước vào phần 3, lời nguyền từ mặt trời. Có một cú lật ngược tình thế thực sự bất ngờ thế này. Rất có thể những người hàng xóm ngoài hành tinh của chúng ta không hề trốn chạy, và đương nhiên cũng chẳng có ai tuyệt chủng ở đây cả. Sự thật phũ phàng cực kỳ đơn giản, họ hoàn toàn không thèm quan tâm đến chúng ta. Nghe hơi tổn thương đúng không? Và chưa chiêu thay, kẻ phải chịu trách nhiệm lớn nhất cho sự phớt lờ này lại chính là ngôi sao mẹ thân yêu của chúng ta, mặt trời. Mọi người thấy đấy, trong một vũ trụ vô vàn chủng loại, không phải ngôi sao nào sinh ra cũng ở vạch đích và có giá trị như nhau. Dù với chúng ta, mặt trời là chân ái, là nguồn sống thiêng liêng sưởi ấm vạn vật, nhưng nếu đứng dưới góc độ của một nền văn minh siêu việt đang mải mê đánh giá bảng xếp hạng bất động sản vũ trụ, thì mặt trời nhà ta lại bị đánh giá là một mảnh đất khá là xoàng xĩnh và tầm thường. Trắng ra mà nói, nếu họ đang lùng sục những ngôi sao cực phẩm để khai thác một tài nguyên khổng lồ hay để xây dựng các siêu đô thị vĩnh cửu, thì hệ mặt trời chắc chắn là một lựa chọn cực kỳ kém hấp dẫn. Khái niệm này dẫn chúng ta đến phần 4, kinh tế học vũ trụ. Chắc hẳn nhiều người sẽ tự hỏi, tại sao chỉ vì một ngôi sao bị coi là tầm thường mà nguyên cả một hệ hành tinh của chúng ta lại bị cô lập hoàn toàn như vậy? Động cơ thực sự nằm ở một cơ chế cực kỳ sắc bén và logic, chi phối toàn bộ cách thức vận hành của những xã hội siêu tiến hóa. Đó chính là kinh tế học vũ trụ. Hiểu nôm na,
Nó là bài toán tối ưu hóa thời gian và những nguồn tài nguyên vô giá khi các nền văn minh tiên tiến buộc phải đưa ra quyết định có nên đầu tư vào một chuyến du hành liên sao hay không. Mọi người phải hiểu rằng, những sinh vật sở hữu trí tuệ đỉnh cao cỡ đó, họ không bao giờ vác tàu vũ trụ bay lang thang, vô định dạo chơi đâu. Họ tính toán chi ly hệt như những nhà đầu tư mạo hiểm sừng sỏi đệt vậy. Trước khi đổ tiền của, công sức vào bất kỳ chuyến đi nào tốn kém hàng ngàn năm ánh sáng, họ phải cân đo đong đếm cực kỳ cẩn thận tỷ suất hoàn vốn. Liệu việc thiết lập liên lạc hay đầu tư vào hệ mặt trời có bõ bèn gì so với cái giá khổng lồ phải trả không? Đương nhiên, nhìn vào tiềm năng của ngôi sao mẹ chúng ta, họ chỉ đơn giản là lắc đầu và gạch tên trái đất khỏi danh mục đầu tư ngay lập tức. Cái câu hỏi mang tính tu từ sắc bén ở đây đã xoáy thẳng vào tâm điểm của vấn đề, rằng liệu một nhà thám hiểm không gian với công nghệ tối tân trong tay có lãng phí hàng triệu năm ánh sáng, đốt cạn những nguồn năng lượng khổng lồ chỉ để tạt ngang qua một ngôi sao chẳng có chút gì nổi bật không? Hãy đặt lên bàn cân mà xem, khi họ đang đối diện với hàng tỷ lựa chọn là những siêu sao năng lượng rực rỡ hơn hay những hệ hành tinh ngập tràn tài nguyên hiếm có khó tìm hơn, thì một chuyến đi đến hệ mặt trời chắc chắn là một khoản đầu tư tồi tệ. Trong con mắt của họ, trái đất nhỏ bé của chúng ta e rằng chỉ là một đốm nhỏ vớ vẩn, không đủ sức mang lại lấy một chút lợi ích kinh tế hay đột phá khoa học nào cho những đế chế vượt trội cả. Vậy thì, đến với phần 5, liệu sẽ có sự thay đổi nào không? Khi chúng ta sống chậm lại một chút để nghiền ngẫm về điều này, tự dưng sự tĩnh lặng bao trùm của vũ trụ lại bắt đầu mang một sức nặng tồn tại sâu sắc hơn rất nhiều. Hóa ra, chúng ta không hề bị tiêu diệt bởi một thế lực hắc ám thù địch nào đó, và chúng ta cũng chẳng phải là những sinh vật bị giam lỏng trong một khu bảo tồn giả tạo. Đơn giản và cay đắng hơn, chúng ta bị ngó lơ chỉ vì chúng ta không đủ độ hấp dẫn. Vậy, liệu có một ngày đẹp trời nào đó, những vị khách kia sẽ thay đổi ý định không? Liệu nền văn minh nhân loại hay chính bản thân hệ mặt trời này có thể tự nâng cấp, phát triển đến một cái ngưỡng nào đó để trông đáng đồng tiền bát gạo hơn trong mắt họ? Hay chúng ta sẽ phải ngậm ngùi học cách chấp nhận một thực tế lạnh lẽo vô cùng, rằng chính sự khắc nghiệt của nền kinh tế học vũ trụ đã gõ búa phán quyết nhân loại phải chịu cảnh cô lập vĩnh viễn? Thực sự thì, đây đều là những câu hỏi vẫn đang bị bỏ mỏ, và nó không ngừng ám ảnh góc nhìn của chúng ta về sự tồn tại của chính mình. Và chuỗi suy nghĩ đó đẩy chúng ta đến một trăn trở cuối cùng, một nỗi niềm còn vương vấn mãi. Liệu có phải chúng ta sẽ mãi mãi là những kẻ cô đơn giữa một khoảng không bao la nhưng lạnh lùng và vô tình này? Tính đến thời điểm hiện tại, giới khoa học vẫn chưa thể chuốt hạ một câu trả lời chắc chắn nào cả. Nhưng ngẫm lại mà xem, có lẽ chính sự mờ ảo, bí ẩn này lại là chất xúc tác khiến vũ trụ trở nên diệu kỳ và quyến rũ hơn bao giờ hết. Nó như một động lực vô hình, liên tục thôi thúc nhân loại không ngừng vươn lên, phá vỡ giới hạn để đi tìm chỗ đứng thực sự của mình. Bởi vì biết đâu đấy, một ngày nào đó ở tương lai, khi chúng ta đã đủ lớn mạnh để tự biến mình thành một điểm nhấn rực rỡ, thì lời chào từ một nền văn minh xa lạ cuối cùng sẽ vang lên thì sao? Một viễn cảnh đáng để chờ đợi ấy chứ. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích hôm nay. Hãy cứ giữ cho mình sự tò mò và quan trọng nhất, đừng bao giờ ngừng ngước nhìn lên những việc. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.